Dòng điện không bao giờ tắt. Sau Hiệp định Geneva năm 1954, Việt Nam tạm thời bị chia làm hai miền. Miền Bắc được giải phóng và bước vào thời kỳ quá độ xây dựng chủ nghĩa xã hội. Miền Nam tiếp tục cuộc cách mạng dân tộc dân chủ nhân dân, đấu tranh chống đế quốc Mỹ xâm lược và chính quyền Tây Sai, tiến tới hòa bình, thống nhất đất nước trong 2 thập kỷ xây dựng và phát triển. Ngành điện cách mạng Việt Nam đã thiết lập và từng bước hoàn thiện hệ thống tổ chức quản lý, điều hành sản xuất, có một đội ngũ cán bộ quản lý, kỹ thuật có trình độ và nhiệt tình trách nhiệm cao. Tổ chức phục hồi và khai thác hiệu quả các nhà máy điện cũ, xây dựng các nguồn điện mới, lưới truyền tải và phân phối điện, đảm bảo cung cấp điện cho sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội ở miền Bắc. Khi đế quốc Mỹ leo thang chiến tranh phá hoại miền Bắc, với tinh thần quyết tử để giữ vững dòng điện của Tổ quốc, những người làm nghề điện tô đậm thêm truyền thống kiên cường chiến đấu, luôn sáng tạo vượt qua mọi khó khăn, thách thức, đóng góp xứng đáng vào công cuộc xây dựng và bảo vệ đất nước. Vai trò thiết yếu của ngành điện đối với sự phát triển kinh tế, xã hội của đất nước, Đảng, Chính phủ và Chủ tịch Hồ Chí Minh khẳng định điện lực phải đi trước một bước. Ngày 21 tháng 7 năm 1955, Cục Điện lực trực thuộc Bộ Công Thương được thành lập đã đặt dấu mốc đầu tiên cho công tác tổ chức quản lý ngành điện của nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, đảm bảo tính pháp lý về hoạt động chỉ đạo, quản lý của cơ quan quản lý nhà nước chuyên trách về lĩnh vực điện lực. Chủ tịch Hồ Chí Minh với ngành điện, trong suốt chiều dài phát triển của mình, ngành điện luôn nhận được sự quan tâm của Đảng, nhà nước, đặc biệt là Chủ tịch Hồ Chí Minh. Những lời dạy của bác trong những dịp người về thăm các nhà máy, xí nghiệp, gặp gỡ cán bộ công nhân viên ngành điện mãi là những ấn tượng khó quên, là kim chỉ nam cho mọi hoạt động của ngành điện và con người ngành điện. Hơn 2 tháng sau ngày giải phóng thủ đô, ngày 21 tháng 12 năm 1954, Bác Hồ đã đến thăm và nói chuyện với cán bộ, công nhân viên nhà đèn bờ hồ và nhà máy điện Yên Phụ. Bác nói, trong lúc quân Pháp sắp rút lui, các cô, các chú, từ cán bộ đến công nhân, đã ra sức đấu tranh giữ nhà máy tương đối được hoàn toàn. Đây là một điều rất tốt. Sau khi chính phủ ta về tiếp quản thủ đô, các cô, các chú đã cố gắng sản xuất điện đều, làm cho sinh hoạt của đồng bào trong thành phố được tiếp tục như thường. Bác thay mặt chính phủ khen ngợi và cảm ơn các cô, các chú. Đây là một sự kiện lịch sử trọng đại của ngành điện. Từ đó, ngày 21 tháng 12 trở thành ngày truyền thống ngành điện lực Việt Nam, lãnh đạo Đảng, nhà nước với ngành điện, phải đưa điện lực đi trước một bước. Kết hợp phát triển nhiệt điện với phát triển thủy điện, kết hợp phát triển điện lực với trị thủy và phục vụ nông nghiệp, trước mắt ra sức phát triển nhiệt điện, đồng thời tích cực đẩy mạnh phát triển thủy điện, dần dần nâng cao tỷ trong thủy điện cao hơn nhiệt điện. Theo nghị quyết Hội nghị Trung ương Đảng lần thứ 7, khóa 3, ngày 16 tháng 4 năm 1962. Bên cạnh sự hình thành và phát triển của trường đào tạo chuyên ngành điện, việc học tập kinh nghiệm của các chuyên gia nước ngoài đã góp phần quan trọng vào việc nâng cao trình độ chuyên môn kỹ thuật cho đội ngũ cán bộ, công nhân ngành điện. Ông Phạm Tiến Ba, nguyên vụ trưởng vụ khoa học kỹ thuật, Bộ Năng lượng nhớ lại, với lòng nhiệt tình cách mạng, ý chí quyết tâm, nỗ lực học hỏi và nhờ sự giúp đỡ chỉ bảo chí tình của các chuyên gia, bằng những thiết bị, dụng cụ thô sơ chúng ta đã xây dựng và đưa vào vận hành thành công các nhà máy điện Vinh, Thanh Hóa, Lào Cai, Việt Trì, Cao Ngạn, Bắc Giang, khảo sát, thiết kế, thi công xây dựng thành công các đường dây 110 kV Đông Anh, Việt Trì, Đông Anh, Thái Nguyên, Đông Anh, Uông Bí. Đến năm 1975, tổng công suất thiết kế toàn hệ thống điện của miền Bắc đạt 451 MW, cơ bản đáp ứng nhu cầu về điện của nền kinh tế, đóng góp quan trọng vào công cuộc xây dựng hậu phương miền Bắc xã hội chủ nghĩa và sự nghiệp đấu tranh chống đế quốc Mỹ xâm lược và chính quyền Tây Sai ở miền Nam, tiến tới hòa bình, thống nhất đất nước. Hệ thống điện miền Bắc, nguồn điện chủ yếu là nhiệt điện đốt than và diesel. Tổng công suất thiết kế đạt 451 MW. Lưới truyền tải có cấp điện áp từ 35 đến 110 kV. Lưới phân phối có cấp điện áp từ 10 kV trở xuống, điều độ hệ thống điện 2 cấp, hệ thống truyền dẫn thông tin bằng sóng tải 3 và bằng vi 3. Điện phục vụ những nhu cầu thiết yếu của nền kinh tế và quốc phòng, từng bước đáp ứng cho các nhu cầu nông nghiệp và dân sinh. Hệ thống điện miền Nam, nguồn điện chủ yếu là các cơ sở điện của Pháp ở Sài Gòn. Một số nhà máy được xây dựng thêm hoặc mở rộng như Thủy điện Suối Vàng, Thủy điện Đa Nhiêm, Nhiệt điện Thủ Đức, Nhiệt điện Cần Thơ và các cụm phát điện diesel. Đến năm 1974, tổng công suất lắp đặt nguồn điện đạt 801,3 MW. Lưới truyền tải có điện áp 66 kV, 230 kV. Lưới phân phối có cấp điện áp từ 15 kV trở xuống. Điện chủ yếu phục vụ mục đích quân sự, nhu cầu sinh hoạt của các bộ máy cầm quyền và chiếu sáng các đô thị lớn. Đầu mối vận hành là cơ quan điều hợp điện năng đặt tại Thủ Đức.
Con người ngành điện trở thành những chủ nhân thực sự của chế độ mới, phát huy tinh thần làm chủ đất nước. Những người làm nghề điện Việt Nam không ngừng phấn đấu, từng bước xây dựng và phát triển ngành điện ngày một lớn mạnh. Ghi nhớ lời Bác Hồ dạy, với sự ủng hộ giúp đỡ chí tình của các nước xã hội chủ nghĩa, bằng tinh thần sáng tạo trong lao động sản xuất, kiên cường trong đấu tranh, vượt mọi gian khổ, hy sinh, đội ngũ những người làm nghề điện Việt Nam đã trưởng thành và có những cống hiến to lớn. Nhiều đơn vị, cá nhân được tuyên dương anh hùng lực lượng vũ trang và anh hùng lao động. Ngọn lửa nhiệt huyết tất cả vì dòng điện của Tổ quốc trong cuộc chiến tranh phá hoại của đệ quốc Mỹ đã, đang và sẽ được các thế hệ con người ngành điện Việt Nam mãi mãi lưu truyền và tiếp nối. Tự giữ vững dòng điện. Từ năm 1965, 1972, đế quốc Mỹ 2 lần tiến hành chiến tranh đánh phá miền Bắc. Các nhà máy điện và đường dây truyền tải là trọng tâm hủy diệt của địch, phải đương đầu với 1652 trận đánh phá, nhiều công trình điện bị phá hủy. Ngành điện xác định, Tổ quốc cần điện như cơ thể cần máu, chủ động sáng tạo xây tường bao, làm cầu trục, ống khói ngầm, che chắn thiết bị, đơn giản hóa mạch bảo vệ thiết bị để bảo đảm sản xuất điện liên tục trong mọi tình huống. Tổ chức cuộc sống, sản xuất, chiến đấu, học tập phù hợp với điều kiện thời chiến. Các đội xung kích, cảm tử, tự vệ được thành lập đã dũng cảm phối hợp với lực lượng phòng không nhân dân chiến đấu, bắn hạ máy bay địch, không ngại nguy hiểm. Bám lò, bám máy, vận hành thiết bị, sửa chữa đường dây, nhanh chóng khắc phục hậu quả đánh phá của giặc, giữ cho dòng điện không bao giờ tắt.